sao khi vui bạn muốn giữ, còn khi buồn bạn lại muốn trốn chạy? Chính cái vòng luẩn quẩn đó đang bào mòn cuộc đời bạn mỗi ngày. Cuối cùng thì người có duyên cũng đã đến. Hôm nay, hãy để tôi giúp bạn soi lại chính mình qua 6 câu nói thâm thúy nhất về cảm xúc. Đây không phải là lý thuyết suông, đây là cách để bước ra khỏi vòng luân hồi của sự khổ đau. Hãy nghe thật kỹ, vì câu thứ 3 và thứ 6 có thể sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn cuộc đời này. Có lẽ bạn không tình cờ dừng lại ở đây. Cuộc đời luôn có cách rất lạ để đưa đúng lời nhắc nhở đến đúng người, đúng thời điểm. Và hôm nay, tôi muốn gửi bạn 6 câu nói thâm thúy về cảm xúc, như những ngọn đèn nhỏ soi xuống những góc tối mà ta thường giấu kín. Có những nỗi đau không cần phải chống lại, chỉ cần hiểu được 3 trong số những điều này thôi, tâm bạn sẽ nhẹ đi một nửa. Giống như sương sớm tan dần khi mặt trời lên, những vướng mắc tưởng như nặng nề lại có thể trở nên trong suốt khi bạn nhìn thẳng vào chúng bằng sự tỉnh táo và hiền hòa. Hãy ghi nhớ những điều sắp nói đến, để mỗi lần bạn thấy mình lạc lối, bạn có thể mở ra, đọc lại và tự soi chiếu chính mình. Để thay vì chạy trốn cảm xúc, bạn học cách lắng nghe chúng. Thay vì kìm nén, bạn học cách thấu hiểu. Vì phần lớn những đau khổ của đời người không phải đến từ hoàn cảnh, chúng đến từ chính cảm xúc bị bỏ quên, bị dồn nén, bị hiểu sai. Và một khi bạn giải mã được cảm xúc, bạn cũng đang giải phóng chính mình. Bây giờ, hãy cùng bước vào 6 câu nói có thể thay đổi cách bạn đối diện với cuộc sống, với người khác và quan trọng nhất là với chính bạn. Câu đầu tiên, cảm xúc là điều vô thường. Nhiều người phải chịu khổ vì không hiểu điều này. Khi vui, họ muốn giữ lại. Khi buồn, họ tìm cách xua đuổi. Và chính mong muốn đó vô tình tạo ra vòng lặp bất tận, giống như vòng luân hồi sinh, lão, bệnh, tử trong tâm. Nhưng nếu bạn chỉ cần nhận ra rằng mọi cảm giác đều đến rồi đi, bạn đã bước được nửa bước ra khỏi vòng luân hồi nội tâm ấy. Hãy dừng lại một chút, nhìn sâu vào chính mình. Bạn sẽ thấy hầu hết những đau khổ không đến từ cảm xúc, chúng đến từ sự bám víu vào cảm xúc. Có người từng nói với tôi rằng mỗi lần họ thấy vui, họ sợ niềm vui đó biến mất. Dù đang hạnh phúc, trong lòng họ vẫn thấp thỏm không yên. Giống như một người đang ôm một bó hoa tươi, nhưng vì sợ hoa tàn mà chẳng bao giờ dám tận hưởng hương thơm trọn vẹn. Sự lo lắng vô hình ấy khiến niềm vui méo mó đi. Và khi nỗi buồn tràn đến, họ lập tức chống cự. Họ muốn chối bỏ, muốn xóa đi ngay lập tức. Sự phản kháng trong tâm khiến nỗi buồn trở thành một khối nặng. Càng đẩy nó ra xa, nó càng bám chặt hơn. Giống như bạn cố gắng đè một quả bóng xuống nước, chỉ cần lỏng tay một chút, nó lập tức bật lên mạnh hơn. Đó là bản chất vô thường. Cảm xúc vốn không có ý làm khổ bạn. Chúng chỉ đơn thuần đến và đi theo bản tính tự nhiên. Khổ đau xuất hiện là khi bạn cố níu lại hoặc cố đẩy đi. Nhiều người không biết rằng chính mong cầu mới tạo ra khổ đau. Muốn kéo dài niềm vui, muốn chấm dứt nỗi buồn, muốn kiểm soát những điều không thể kiểm soát. Một người phụ nữ mà tôi từng gặp đã kể cho tôi nghe về những tháng ngày cô chìm trong lo âu. Cô nói mỗi lần căng thẳng xuất hiện, cô sợ đến mức tìm cách bận rộn để quên đi. Cô lao vào công việc. Cô nhắn tin cho bạn bè suốt đêm. Cô xem hàng trăm video chỉ để tránh cảm giác trống rỗng trong lòng. Nhưng càng trốn chạy, nỗi lo lại càng lớn. Giống như chiếc bóng, chỉ cần có ánh sáng của sự trốn tránh, nó lại hiện lên rõ hơn. Một ngày nọ, cô ngồi yên lại, không chạy nữa, không muốn xua đuổi nữa. Cô chỉ thở và nhìn thẳng vào cảm giác khó chịu đang cuộn lên trong lồng ngực. Và điều kỳ lạ xảy ra. Cảm giác ấy không còn dữ dội như trước. Nó giống như một đợt sóng vỗ bờ, đến rồi đi, đến rồi đi. Không còn đáng sợ như khi cô cố phủ nhận nó. Từ ngày đó, cô nhận ra một điều quan trọng. Không phải nỗi buồn làm cô khổ, không phải nỗi lo làm cô khổ, mà chính là sự chống lại cảm xúc khiến cô kiệt sức. Đó là một cái nhìn chuyển biến mà rất nhiều người cần. Cảm xúc chỉ là khách trọ.
Bạn là chủ nhà. Khách đến thì cứ để họ đến, khách đi thì cứ để họ đi. Bạn không cần đóng cửa ngăn họ, cũng không cần giữ họ lại. Khi bạn hiểu được tính vô thường của cảm xúc, bạn bắt đầu bước ra khỏi vòng lặp tâm lý cũ. Bạn không còn bị cảm xúc kéo đi nữa. Bạn đứng vững hơn, nhẹ nhàng hơn. Một ví dụ rất gần gũi. Khi bạn giận một ai đó, cơn giận không ở lại mãi. Nếu bạn không tiếp thêm năng lượng cho nó bằng suy nghĩ, nó sẽ tan. Có lúc chỉ cần vài phút, có lúc chỉ cần một hơi thở sâu. Nhưng khi bạn ôm chặt suy nghĩ rằng họ sai, họ đáng trách, họ làm bạn tổn thương, bạn đang nuôi dưỡng cảm xúc ấy. Và nó từ một tia lửa nhỏ trở thành ngọn lửa lớn thiêu rụi bình yên của chính bạn. Cảm xúc tiêu cực giống như bầu trời đầy mây. Chúng che nắng nhưng không làm mất mặt trời. Chỉ cần bạn kiên nhẫn, mây sẽ trôi đi, bầu trời lại trong. Chúng ta thường quên rằng bên dưới mọi chuyển động cảm xúc vẫn có một vùng tĩnh lặng, một nơi không bị tác động bởi giận, buồn, cô đơn hay lo âu. Nơi đó chính là bản tâm. Và bạn sẽ không bao giờ tìm thấy nó nếu cứ mãi chạy theo hoặc chạy trốn cảm xúc. Có lần tôi gặp một người đàn ông vừa trải qua một mối quan hệ tan vỡ. Anh nói rằng anh cảm thấy như bị nhấn chìm. Anh muốn quên nhanh, anh muốn thoát khỏi nỗi đau ngay lập tức. Nhưng anh càng muốn quên, ký ức càng tràn về. Anh càng muốn thoát, nỗi đau càng lớn. Tôi chỉ nói với anh một câu: cảm xúc cũng có thời gian sống của nó. Bạn không thể bắt một cơn mưa dừng lại chỉ vì bạn không muốn ướt. Nhưng bạn có thể đứng yên, đội nhẹ lên mình vài giọt mưa và biết rằng cơn mưa nào rồi cũng tạnh. Một tháng sau, anh nói với tôi rằng điều làm anh ngạc nhiên nhất không phải là nỗi đau biến mất, mà là lúc anh cho phép mình đau, anh lại thấy dễ thở hơn. Anh chấp nhận sự thật rằng mọi cảm giác đều vô thường. Và chính điều đó giải phóng anh khỏi sự giằng xé tâm lý. Câu chuyện ấy cũng giống câu chuyện của rất nhiều người. Chúng ta không cần kiểm soát cảm xúc, chúng ta chỉ cần hiểu chúng và hiểu rằng chúng không vĩnh viễn. Sự vô thường này là món quà lớn nhất cảm xúc mang lại cho con người. Nếu niềm vui là vô thường, bạn sẽ trân trọng từng khoảnh khắc. Nếu nỗi buồn là vô thường, bạn sẽ không còn sợ hãi trước những ngày tối trời. Nếu giận dữ là vô thường, bạn sẽ không còn bị cuốn theo những bùng nổ nhất thời. Nếu cô đơn là vô thường, bạn sẽ hiểu đó chỉ là một đợt thủy triều rồi sẽ rút. Có người nói rằng để sống an yên, chỉ cần một kỹ năng nhìn vào cảm xúc mà không trở thành nạn nhân của chúng. Điều này không phải triết lý xa vời, đó là sự thật rất đời thường. Khi bạn hiểu cảm xúc là tạm bợ, bạn không còn nghiêm trọng hóa mọi thứ. Bạn không còn đánh đồng cảm xúc nhất thời với giá trị bản thân. Bạn không còn cho rằng nỗi buồn hôm nay định nghĩa con người bạn. Bạn chỉ lặng lẽ quan sát và chấp nhận nó như một phần tự nhiên của dòng đời. Và rồi một ngày, bạn nhận ra mình đã trưởng thành hơn rất nhiều. Không phải vì bạn không còn cảm xúc, mà vì bạn không còn bị cảm xúc điều khiển. Khi vui, bạn mỉm cười. Khi buồn, bạn cho phép mình buồn. Khi lo, bạn lắng nghe xem điều gì đang thực sự cần được chăm sóc. Khi giận, bạn nhìn lại xem vết thương nào đang nhói lên trong lòng. Và khi cảm xúc đi qua, bạn đứng đó vẫn bình yên như cũ. Đó chính là bước đầu tiên của giải thoát. Không phải giải thoát khỏi cuộc đời, mà là giải thoát khỏi những vòng lặp tâm lý khiến bạn kiệt quệ. Nhớ nha, cảm xúc vô thường. Và chỉ cần nhận ra điều này, bạn đã bước được nửa bước ra khỏi luân hồi nội tâm của chính mình. Câu thứ hai, cảm xúc không tự sinh ra. Nó phát sinh từ những duyên rất cụ thể mà mắt thấy, tai nghe, thân chạm phải. Khi đủ duyên thì cảm xúc xuất hiện, và khi duyên tan thì cảm xúc cũng tự biến mất. Hiểu được điều này, bạn sẽ không còn vội vàng đổ lỗi cho người khác hay hoàn cảnh. Vì khổ đau chỉ là một duyên, và bạn có quyền lựa chọn nhìn thẳng vào nó hoặc trốn chạy khỏi nó. Đây là một sự thật rất đời thường, không phải lời triết lý xa xôi, mà là điều bạn trải qua mỗi ngày. Nhưng vì quá gần gũi,
bạn lại ít khi nhìn sâu vào nó. Hãy thử nhìn vào một tâm lý tiêu cực rất phổ biến, sự tổn thương. Bạn cảm thấy bị xúc phạm khi ai đó nói một câu vô tình. Bạn thấy tim mình bị nhói khi ai đó quên mất sinh nhật bạn. Bạn thấy mình nhỏ bé khi người khác được khen còn bạn thì không. Nhưng sự tổn thương ấy không tự đến. Nó nảy lên từ duyên của một câu nói, từ duyên của một sự kiện, từ duyên của một ánh nhìn. Nếu không có những duyên ấy, cảm giác đau sẽ không bùng lên. Nhưng điều quan trọng là khi duyên tan, cảm giác ấy cũng tự tan. Chỉ có tâm bạn, vì không chấp nhận sự thật nên cứ giữ nó lại, nuôi nó lớn, rồi tự làm mình mệt mỏi. Một bạn trẻ từng tâm sự với tôi rằng cô rất dễ tủi thân. Chỉ cần ai đó trả lời tin nhắn chậm, cô lập tức nghĩ mình bị bỏ rơi. Chỉ cần ai đó im lặng trong cuộc trò chuyện, cô cho rằng họ không coi trọng mình. Rồi cô thu mình lại. Cô khóc. Cô tự trách bản thân rằng mình không đủ tốt. Nhưng khi nhìn sâu vào, ta thấy gốc rễ không nằm ở người khác, không nằm ở tin nhắn, không nằm ở sự im lặng. Nó nằm ở duyên cảm xúc mà cô mang theo từ quá khứ. Duyên của sự thiếu thốn tình cảm, duyên của những lần bị bỏ quên, duyên của những ký ức chưa được chữa lành. Và khi duyên cũ gặp duyên mới, cảm xúc bật lên như một phản xạ. Nhưng nếu chỉ nhìn vào người đối diện và đổ lỗi rằng họ không quan tâm, cô sẽ mãi không thoát khỏi vòng lặp đó. Một ngày, cô dừng lại. Cô hỏi bản thân một câu đơn giản: cảm xúc này đến từ đâu? Có phải thực sự do người kia, hay do điều gì trong lòng mình chưa được giải quyết? Và chỉ câu hỏi ấy thôi, mọi thứ đổi khác. Cô nhận ra cảm xúc chỉ là kết quả của duyên, không phải sự thật tuyệt đối, không phải bản án dành cho bản thân. Cô nói rằng từ khi hiểu được điều này, cô nhẹ đi một nửa. Cô không còn buộc người khác phải luôn đúng ý mình. Cô không còn coi mỗi cảm xúc là một trận chiến. Cô nhìn chúng như những cơn mưa đến rồi đi. Đi sâu hơn vào một ví dụ khác, sự giận dữ. Bạn giận ai đó không phải vì họ sai tuyệt đối. Bạn giận vì trong khoảnh khắc đó, duyên cảm xúc được kích hoạt. Có thể do họ nói đúng vào điểm yếu của bạn. Có thể do bạn đã quá căng thẳng trước đó. Có thể do bạn thiếu ngủ, thiếu bình tĩnh. Và chỉ cần một hành động nhỏ, cơn giận bùng lên. Nhưng sự giận dữ ấy cũng không tự tồn tại mãi. Nó đến rồi đi. Nếu bạn tách nó khỏi câu chuyện, bạn sẽ thấy nó mong manh và ngắn ngủi. Nhưng nếu bạn gắn nó vào cái tôi, nó trở thành một ngọn lửa lớn, thiêu rụi thiện chí và sự sáng suốt. Một người bạn của tôi từng mất ngủ vì một trận cãi vã nhỏ với đồng nghiệp. Anh giận đến mức nghĩ rằng người kia cố tình xúc phạm mình. Anh tự nhủ rằng mình bị lợi dụng, bị xem thường. Suốt nhiều ngày, anh sống trong bực bội, khó chịu. Cho đến khi ngồi lại, anh nhớ ra rằng trước lúc cãi nhau, anh đã trải qua một buổi sáng căng thẳng. Anh bị deadlines bủa vây, bị sếp nhắc nhở, bị áp lực dồn nén. Và duyên của một câu nói đùa hơi kém tinh tế khiến cảm xúc bùng nổ. Không phải đồng nghiệp sai hoàn toàn, mà là anh đã quá mệt, quá nhạy cảm. Khi anh nhận ra điều đó, sự giận dữ tan như khói. Không cần ai xin lỗi, không cần tự luận tội bản thân, chỉ cần hiểu duyên. Điểm chuyển biến quan trọng là khi bạn biết cảm xúc cần duyên để xuất hiện. Và khi duyên rời đi, cảm xúc cũng tan rã. Bạn không còn xem cảm xúc là chân lý. Bạn nhìn chúng như những con sóng trên mặt biển. Có lúc dâng lên, có lúc rút xuống. Nhưng bản chất biển cả vẫn sâu và lặng. Hiểu được điều này, bạn sẽ không còn ném trách nhiệm cảm xúc của mình lên vai người khác. Bạn không còn nói rằng tại họ làm tôi buồn, tại họ khiến tôi giận, tại họ làm tôi tổn thương. Bạn nhận ra cảm xúc đến từ sự kết nối của nhiều duyên. Và bạn có quyền đặt câu hỏi: tôi muốn nhìn thẳng vào duyên này, hiểu nó, hay tôi muốn trốn khỏi nó như trước? Đây là điểm phân tách giữa một người trưởng thành và một người sống theo phản ứng bản năng. Người trưởng thành biết rằng cảm xúc chỉ là tín hiệu, không phải định nghĩa. Người trưởng thành biết rằng cảm xúc là kết quả, không phải bản án.
Một câu chuyện nhỏ khác, tôi từng trải qua một giai đoạn bế tắc, áp lực công việc, những kỳ vọng của gia đình và những so sánh vô hình khiến tôi căng thẳng. Chỉ cần một lời nhắc nhở nhẹ, tôi đã thấy lòng mình trĩu xuống. Chỉ cần một sai sót nhỏ, tôi đã đổ lỗi cho hoàn cảnh. Tôi nghĩ mình yếu đuối. Tôi nghĩ người khác quá khắt khe với mình. Nhưng khi ngồi lại trong một buổi tối yên tĩnh, tôi nhận ra cảm xúc của mình không tự đến. Nó bị kéo lên bởi quá nhiều duyên, sự mệt mỏi, áp lực tích tụ và những niềm tin sai lệch mà tôi mang theo. Khi nhận ra điều đó, tâm tôi lắng xuống. Tôi thấy rõ nguyên nhân. Và khi thấy rõ nguyên nhân, cảm xúc không còn quyền lực như trước. Từ trải nghiệm đó, tôi hiểu một điều rất thực tế. Chúng ta không thể ngăn cảm xúc xuất hiện, nhưng chúng ta có thể lựa chọn cách nhìn về chúng. Chúng ta có thể hỏi, duyên này đến để nhắc tôi điều gì? Tôi cần chăm sóc điều gì trong lòng mình? Tôi đang phản ứng vì người khác hay vì một vết thương cũ chưa được chữa lành? Khi bạn đặt những câu hỏi như vậy, bạn bước sang một cách sống mới. Không chạy trốn, không đổ lỗi, không phán xét. Chỉ đơn giản là nhìn thẳng vào cảm xúc như nó là. Và rồi bạn nhận ra, khổ đau chỉ là một duyên, cảm xúc chỉ là một duyên, không phải bản chất, không phải con người bạn. Và khi duyên tan, bạn được giải thoát theo cách đầy nhẹ nhàng. Đó là sức mạnh của việc hiểu duyên sinh trong cảm xúc. Một bài học nhỏ nhưng có thể thay đổi cả hành trình trưởng thành nội tâm của một người. Câu thứ 3 nói rằng cảm xúc chính là nguồn gốc của sự bám víu. Khi vui, chúng ta muốn giữ lại. Khi khổ, chúng ta cố đẩy nó ra xa. Chính sự bám víu ấy tạo ra dục vọng. Và từ dục vọng, con người bắt đầu lạc trong chính những vòng xoáy không lối thoát của mình. Nhưng điều quan trọng là chúng ta không cần tiêu diệt cảm xúc, chỉ cần nhìn sâu vào nó. Khi không còn chỗ để bám víu, tâm trí sẽ trở nên nhẹ như gió. Đây không phải là một triết lý mơ hồ. Đây là thực tế mà bạn trải nghiệm mỗi ngày, chỉ là bạn chưa từng gọi tên nó. Hãy bắt đầu bằng một tâm lý tiêu cực rất quen thuộc, sự bám vào niềm vui. Niềm vui đến, bạn thấy mình tràn đầy năng lượng. Bạn muốn giữ nó mãi. Bạn muốn nó không bao giờ mất đi. Nhưng chính vì muốn giữ, bạn bắt đầu sợ mất nó. Từ niềm vui sinh ra lo lắng, từ hạnh phúc sinh ra áp lực. Giống như một mối quan hệ đẹp, lúc mới yêu, mọi thứ đều nhẹ nhàng. Nhưng khi bạn bắt đầu sợ mất nhau, bạn kiểm soát nhiều hơn. Bạn để ý từng chi tiết nhỏ. Bạn suy nghĩ quá mức chỉ vì một tin nhắn trả lời chậm. Niềm vui chuyển thành nỗi bất an. Hạnh phúc biến thành nghi hoặc. Không phải vì tình yêu sai, mà vì sự bám víu khiến bạn không còn để tình yêu thở. Một cô gái từng chia sẻ rằng cô đã đánh mất một tình yêu rất đẹp vì cô bám víu vào cảm giác được che chở. Mọi hành động của người yêu đều trở thành thứ cô muốn giữ chặt. Cô sợ nếu buông tay dù chỉ một chút, niềm vui sẽ biến mất. Nhưng càng giữ, khoảng cách giữa họ càng lớn. Và cuối cùng chính nỗi sợ ấy khiến tình yêu tan vỡ. Cô nói một câu rất thấm: hóa ra tôi không mất anh, tôi chỉ mất phiên bản của chính mình khi quá bám vào cảm xúc hạnh phúc mà anh đem lại. Đó là ví dụ rõ nhất của việc bám víu vào niềm vui. Và chính sự bám víu ấy tạo ra dục vọng. Dục vọng muốn giữ, dục vọng muốn kiểm soát, dục vọng muốn mọi thứ mãi mãi không đổi. Nhưng đời vốn vô thường, niềm vui không thể kéo dài mãi. Không gì có thể nắm trọn trong tay. Giờ hãy nhìn vào mặt còn lại, bám vào nỗi khổ. Nghe có vẻ lạ, vì ai lại muốn bám vào khổ đau? Nhưng bạn vẫn làm điều này hàng ngày mà không nhận ra. Khi ai đó nói một câu khiến bạn tổn thương, bạn nhắc lại câu nói đó trong đầu hàng chục lần. Bạn diễn lại cuộc cãi vã như một đoạn phim cũ. Bạn giữ cảm giác đau trong lòng dù sự việc đã trôi qua từ lâu. Bạn nghĩ mình đang khổ vì người khác, nhưng sự thật là bạn đang bám víu vào cảm xúc khổ ấy, cầm nó như một hòn than nóng và chờ ai đó đến xin lỗi để bạn mới chịu buông. Một người bạn từng kể với tôi rằng
Anh không thể quên được lời chê bai của sếp cách đây 3 năm. Anh mang cảm xúc ấy theo mỗi ngày đi làm. Anh biến nó thành nguồn năng lượng tiêu cực, khiến anh tự nghi ngờ bản thân. Điều đáng nói là sếp, anh đã quên chuyện đó từ lâu. Chỉ có anh vẫn bám lấy nó. Anh nói rằng anh khổ vì người khác, nhưng sự thật là anh khổ vì chính sự bám víu của mình. Bám víu vào vui sinh ra lo lắng, bám víu vào khổ sinh ra oán trách. Và cả hai đều là nguồn gốc của dục vọng. Dục vọng không chỉ là ham muốn vật chất hay xác thịt như nhiều người lầm tưởng. Dục vọng là bất kỳ mong cầu mạnh mẽ nào, cũng khiến bạn không còn thấy thực tại như nó là. Bạn muốn mọi thứ theo ý mình. Bạn muốn cảm xúc đi đúng hướng. Bạn muốn cuộc đời diễn ra đúng kế hoạch. Và khi mọi thứ không đi như mong đợi, bạn bắt đầu đau khổ. Nhưng có một điều thú vị, bạn không cần phải tiêu diệt cảm xúc, không cần đè nén, không cần giả vờ như mình không buồn, không giận, không thất vọng. Bạn chỉ cần nhìn sâu vào nó, nhìn mà không phán xét, nhìn mà không cố gắng chỉnh sửa, nhìn mà không bám vào. Một buổi chiều mệt mỏi, tôi từng thử làm một điều rất đơn giản. Tôi ngồi xuống và chỉ quan sát cảm giác chán nản trong lòng. Tôi không hỏi vì sao, không cố gắng lý giải, không tìm cách xua nó đi. Tôi chỉ nhìn nó như nhìn một đám mây trôi ngang bầu trời. Kết quả thật bất ngờ. Sau vài phút, cảm xúc chán nản tan đi nhẹ nhàng hơn bất kỳ lần tự cố gắng vui lên nào trước đây. Tôi nhận ra rằng cảm xúc không cần bị đánh bại, nó chỉ cần được thấy rõ. Và khi được thấy rõ, nó không còn gì để bám vào, cũng không còn gì để níu giữ bạn. Một người thầy từng nói với tôi rằng cảm xúc giống như một vị khách. Bạn càng nói đừng đến, nó càng ở lại lâu. Bạn mở cửa mời nó vào, đặt một ly nước, nó sẽ tự rời đi. Những người trẻ thời nay thường bị cuốn vào vòng xoáy cảm xúc. Chúng ta bám quá nhiều vào hình ảnh bản thân. Chúng ta sợ bị bỏ lại. Chúng ta sợ mình không đủ tốt. Chúng ta sợ niềm vui biến mất. Chúng ta sợ nỗi buồn kéo dài. Nhưng càng sợ, càng bám, càng bị cảm xúc dẫn dắt. Điều bạn cần là sự tỉnh táo để nhận ra cảm xúc đến rồi đi. Chỉ có sự bám víu là khiến nó lưu lại. Một khi bạn quan sát được cảm xúc mà không chạy theo nó, không cố nắm giữ, không cố chống cự, bạn sẽ cảm nhận một trạng thái rất đặc biệt. Tâm trí bạn nhẹ như gió, không mang theo bất kỳ trọng lượng nào, không vướng víu, không căng thẳng. Đó không phải là sự vô cảm, đó là sự tự do. Và tự do luôn bắt đầu từ một điều rất nhỏ, không bám víu vào những gì, chỉ là cảm xúc. Câu thứ tư luôn là một trong những bài học tinh tế nhất. Đó là hơi thở là cầu nối giữa thân và tâm. Đó không chỉ là một ý niệm đẹp, đó là sự thật mà bất kỳ ai từng trải qua những biến động cảm xúc đều có thể cảm nhận rất sâu. Hơi thở là điều duy nhất luôn ở lại với chúng ta từ khi sinh ra cho đến khi nhắm mắt. Nhưng lạ thay, nó cũng là điều mà chúng ta quên để ý nhiều nhất. Chúng ta chạy theo công việc, chúng ta cuốn vào các mối quan hệ, chúng ta bị cuốn vào mong cầu và nỗi sợ. Và rồi, đến khi lòng rối như tơ vò, chúng ta mới nhận ra rằng mình đã xa rời hơi thở từ rất lâu. Đôi khi, chỉ cần quan sát cách mình thở, ta sẽ hiểu rõ trạng thái tâm mình hơn bất kỳ lời phân tích nào. Khi lo lắng, hơi thở ngắn lại. Khi giận dữ, hơi thở gấp gáp. Khi buồn, hơi thở trĩu xuống như mang theo cả bầu trời. Nhưng khi an, hơi thở trở nên mềm như một dòng nước mát chảy trong đêm. Hơi thở không bao giờ nói dối. Nó luôn phản ánh chúng ta, dù chúng ta có thừa nhận hay không. Và đó là lý do câu dạy này nhấn mạnh hãy trú tâm vào từng hơi thở ra vào. Vì khi ta trở về với hơi thở, ta cũng đang trở về với chính mình. Nhiều người nghĩ thiền là điều gì đó phức tạp, nhưng thật ra thiền chỉ là nhìn vào hơi thở, là biết mình đang hít vào và biết mình đang thở ra, là nhận ra cảm xúc đang tồn tại nhưng không ôm chặt lấy nó, cũng không trốn tránh nó. Chỉ nhìn thấy, chỉ hiểu, chỉ cho phép nó tự trôi qua như một gợn sóng trên mặt hồ. Cảm xúc giống như sóng,
Sóng có thể lớn hay nhỏ, có thể gào thét hay im lìm, nhưng mặt hồ thì luôn có đó. Ý thức của ta cũng vậy. Cảm xúc chỉ là những chuyển động nhất thời. Nếu ta bám vào, ta chìm xuống. Nếu ta xua đuổi, ta càng tạo ra nhiều sóng hơn. Chỉ khi đứng yên và nhìn, ta mới thấy toàn cảnh. Tâm lý tiêu cực thường bắt đầu từ một chi tiết rất nhỏ. Một câu nói vu vơ từ ai đó, một ánh nhìn thiếu thiện cảm, một email trả lời trễ, một kế hoạch bị lệch một nhịp. Và từ đó, cảm xúc khởi lên như một cơn mưa rào bất chợt. Nhưng thay vì nhìn vào bản chất của mây, ta lại cố tìm lý do cho từng giọt nước. Ta phân tích quá mức, ta gán nghĩa, ta tự tạo câu chuyện trong đầu, và rồi ta mắc kẹt trong chính cảm xúc của mình. Nếu chỉ dừng lại vài giây và quay về hơi thở, ta sẽ thấy điều khác. Cảm xúc không phải kẻ thù, chúng chỉ là tín hiệu. Chúng chỉ muốn nhắc ta rằng mình đang lạc xa, và hơi thở chính là con đường trở về. Tôi từng trải qua một khoảng thời gian khó thở, theo đúng cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Áp lực công việc, áp lực chứng minh bản thân, áp lực từ những kỳ vọng không được nói ra. Tất cả cuộn lại thành một sợi dây vô hình siết lấy ngực. Buổi tối nằm xuống, dù mệt đến mấy, tôi cũng không thể ngủ. Hơi thở như bị chặn lại ở một điểm nào đó. Tôi không hiểu, tôi chỉ biết rằng tâm mình đang quá tải. Một buổi tối, sau một ngày dài đuối đến mức không còn muốn nói chuyện với ai, tôi ngồi xuống sàn nhà, tắt hết đèn và chỉ thở. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, tôi nghe được tiếng thở của mình. Ban đầu, hơi thở nặng và đứt đoạn. Nhưng khi tôi không cố điều chỉnh, chỉ quan sát, nó dần trở nên mềm hơn. Như thể cơ thể tôi đang nói rằng, cuối cùng bạn cũng nghe tôi. Khoảnh khắc đó mở ra một sự chuyển biến mà tôi không ngờ. Tôi nhận ra mình đã để cảm xúc chi phối quá lâu mà không hề dừng lại để nhìn. Tôi để nỗi sợ dẫn dắt, tôi để mong cầu điều khiển, tôi để những gánh nặng vô hình đè lên hơi thở. Và khi hơi thở bị bóp nghẹt, tâm trí cũng bị bóp nghẹt theo. Từ đó, tôi bắt đầu duy trì thói quen dừng lại vài lần trong ngày để quan sát hơi thở. Chỉ vài giây thôi cũng đủ để làm mới tâm trí. Chỉ vài giây thôi cũng đủ để tránh khỏi một quyết định bốc đồng. Chỉ vài giây thôi cũng đủ để không bị cuốn vào cơn giận đang bùng lên. Hơi thở chính là chánh niệm ở dạng dễ hiểu nhất. Không cần sách dày, không cần nghi thức, không cần không gian đặc biệt. Chỉ cần biết mình đang thở. Chỉ cần nhìn vào bên trong mà không phán xét. Khi ta theo dõi hơi thở, ta cũng đang luyện cho tâm khả năng đứng yên trước sóng. Ta dần thấy rõ cảm xúc khởi lên thế nào, biến mất ra sao. Ta hiểu rằng cảm xúc không phải bản chất của mình. Chúng đến và đi, còn ta vẫn ở đó. Và chính sự nhận biết này mở ra cánh cửa trí tuệ. Một người có thể thay đổi cuộc đời chỉ bằng việc thay đổi cách họ thở. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng đó là sự thật. Người biết thở sâu ít khi phản ứng vội vàng. Người quan sát hơi thở ít khi bị cảm xúc lôi kéo. Người trở về với hơi thở dễ tìm được bình an hơn trong những lúc hỗn loạn nhất. Hơi thở dạy ta rằng mọi thứ đều có nhịp. Nhịp của sự gấp gáp và nhịp của sự buông. Nhịp của sự giữ lại và nhịp của sự thả ra. Nhịp của cuộc đời ẩn trong từng hơi thở. Và khi ta biết thở có ý thức, ta cũng biết sống có ý thức. Ta biết đâu là điều cần giữ, đâu là điều cần buông, đâu là điều chỉ nên nhìn và để nó tự trôi qua. Không có con đường nào mở ra trí tuệ nhanh bằng việc quay về chính thân tâm mình. Không có bài học nào rõ ràng hơn việc quan sát hơi thở. Và cũng không có phương pháp chữa lành nào sâu sắc hơn việc hiểu được nguồn gốc cảm xúc bắt đầu và kết thúc như thế nào. Câu thứ tư, vì thế, không chỉ là lời dạy, nó là cánh cửa. Cánh cửa dẫn ta ra khỏi dòng cảm xúc hỗn loạn. Cánh cửa đưa ta trở về sự sáng suốt bên trong. Cánh cửa giúp ta nhận ra rằng bình an chưa từng rời bỏ ta. Chỉ là ta đã đi quá xa hơi thở của mình. Hãy thử dừng lại vài giây ngay lúc này. Hít vào và biết rằng mình đang hít vào. Thở ra và biết rằng mình đang thở ra. Chỉ vậy thôi.
Nhưng đó có thể là khoảnh khắc giúp bạn tìm lại phần sâu nhất trong chính mình. Đó chính là chánh niệm, đó chính là trí tuệ, và đó cũng là hành trình trở về nhà. Câu thứ 5 luôn khiến người ta dừng lại lâu hơn bình thường, vì nó chạm đến một điều mà ai cũng trải qua mỗi ngày, nhưng hầu hết chưa bao giờ thật sự nhìn thấy. Thân hành niệm chính là tấm gương soi tâm. Nó không phải bài học xa vời trong thiền viện. Nó là điều xảy ra ngay trong từng bước đi, từng lần đứng dậy, từng khoảnh khắc nằm xuống, và từng hơi thở khi ta ngồi vào bàn làm việc. Chúng ta sống bằng thân, nhưng lại hiếm khi thực sự có mặt trong cái thân của mình. Chúng ta đi mà tâm lại chạy đua với kế hoạch ngày mai. Chúng ta ăn mà tâm bận lo nghĩ chuyện cần làm chiều nay. Chúng ta đứng chờ đèn đỏ mà tâm đang trôi về nơi nào đó thuộc về quá khứ. Và khi cơ thể mệt, ta chỉ biết cố chịu. Khi đau, ta chỉ muốn thoát khỏi nó. Khi bất an, ta tìm cách phân tán. Nhưng càng né tránh, ta càng mất quyền làm chủ chính mình. Câu thứ 5 nhắc rằng hãy nhận thức rõ mình đang làm gì. Nghe qua có vẻ đơn giản, nhưng đó là một trong những kỹ năng khó nhất của đời sống. Khi ta đang đi, chỉ biết rằng mình đang đi. Khi ta đang đứng, chỉ biết rằng mình đang đứng. Khi ta đang ngồi, chỉ biết rằng mình đang ngồi. Khi mỏi, biết mỏi. Khi đau, biết đau. Không thêm bớt, không phán xét, không chống lại, chỉ nhận biết. Nhận biết này không phải sự thụ động, đó là sự tỉnh thức. Thân là pháp, nghĩa là từng chuyển động đều có thể trở thành bài học nếu ta chịu nhìn. Một trong những tâm lý tiêu cực lớn nhất của con người hiện đại là sự tách rời khỏi cơ thể. Chúng ta quen sống bằng đầu, chúng ta quen phóng tâm ra ngoài, chúng ta sống nhanh hơn khả năng cảm nhận của bản thân. Khi công việc áp lực, ta bỏ quên cảm giác mỏi vai, mắt khô, lưng cứng. Khi buồn, ta chìm trong suy nghĩ mà không biết cổ họng đang thắt lại. Khi thất vọng, ta để trái tim chịu đựng mà không nhận ra mình đang siết tay rất chặt. Cơ thể luôn nói cho ta biết điều gì đang xảy ra, nhưng chúng ta ít khi lắng nghe. Và rồi chúng ta tưởng rằng mình chỉ bị stress, nhưng thật ra ta đã bỏ mặc thân quá lâu. Thân hành niệm giúp ta quay về. Nó giúp ta nhìn thấy những tín hiệu đã bị bỏ qua. Và khi nhìn thấy rồi, ta mới chữa lành được. Tâm lý tiêu cực thứ 2 là thói quen nhìn vào cảm giác như một kẻ thù. Khi đau, ta chống lại. Khi mỏi, ta phàn nàn. Khi căng thẳng, ta cố né. Nhưng chính sự chống cự tạo ra thêm gánh nặng. Cảm giác càng bị xua đuổi, nó càng bám chặt hơn. Giống như khi ta cố ép một quả bóng xuống nước, càng ép, nó càng bật mạnh hơn. Nhưng nếu ta chỉ quan sát cảm giác như quan sát một đám mây trôi, ta sẽ hiểu một điều quan trọng. Cảm giác không phải mình, nó chỉ là hiện tượng. Nó có sinh và có diệt, nó đến và nó đi. Không có ai để chịu đựng, chỉ có quá trình đang diễn ra. Khi ta đặt tâm vào sự nhận biết, cơn đau mất đi người chống cự, sự mỏi mất đi người bám giữ. Cảm giác tự tan như sương buổi sớm gặp mặt trời. Tâm lý tiêu cực thứ 3 là sự đồng nhất bản thân với cảm giác. Khi đau, ta nghĩ mình là người bị đau. Khi buồn, ta nghĩ mình là nỗi buồn. Khi lo lắng, ta nghĩ đó là tính cách của mình. Ta dán nhãn lên chính mình mà không biết rằng mọi thứ chỉ đang đi qua. Thân hành niệm phá tan ảo tưởng ấy. Khi ta quan sát cơn đau, ta thấy rằng cơn đau là một đối tượng. Ta là người biết nó. Có khoảng cách giữa ta và cảm giác. Và trong khoảng cách ấy, sự tự do được sinh ra. Một người biết mình đang đau sẽ bớt khổ hơn người chỉ biết rằng mình là đau. Một người biết mình đang mệt sẽ nhẹ hơn người nghĩ rằng mình chính là sự mệt mỏi. Nhận biết là tách ra là giải thoát. Tôi từng trải qua một tháng đầy căng thẳng đến mức lưng đau như có ai dùng đá đè xuống. Tôi thử xoa bóp, tôi uống thuốc, tôi tập thể dục. Tất cả đều chỉ đỡ được một lúc. Một buổi tối, tôi xem lại một lời dạy về thân hành niệm. Tôi thử chỉ ngồi xuống ghế, cảm nhận rõ ràng cái đau. Không né, không cố làm nó biến mất, không nghĩ đến nguyên nhân.
Tôi nhìn vào nó như nhìn một làn mây đậm màu đang trôi ngang. Lúc đầu rất khó, cơ thể quen phản ứng, quen chống lại. Nhưng khi tôi kiên nhẫn quan sát, tôi bắt đầu thấy điều lạ. Cơn đau có hình dạng riêng. Nó thắt lại ở một điểm, nó lan ra ở một điểm khác. Nó có đỉnh và có lúc dịu đi, như thể nó là một thực thể tách biệt. Và rồi, trong khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy mình là người đang nhìn. Không còn cảm giác bị cơn đau nuốt chửng, không còn ý nghĩ phải sửa chữa ngay lập tức. Chỉ còn sự nhận biết đang soi chiếu. 5 phút sau, lưng tôi vẫn đau, nhưng cảm giác về cơn đau không còn hành hạ tôi nữa. 1 giờ sau, cơn đau nhẹ đi. Sáng hôm sau, 70% đã biến mất. Không phải vì nó được chữa khỏi, mà vì sự chống cự đã tan. Khi ta luyện thân hành niệm, ta sẽ nhận ra một điều quan trọng. Thân biết tự điều chỉnh. Cơ thể không cần ta ra lệnh quá nhiều, nó chỉ cần ta hiểu nó. Khi được hiểu, nó tự tìm lại sự cân bằng. Giống như nước khi không còn bị khuấy lên, sẽ tự lắng trong. Hãy thử quan sát. Khi ta đi, bàn chân chạm đất, cảm giác lan lên bắp chân. Nhịp thở hòa cùng chuyển động. Tâm không chạy về tương lai, không quay lại quá khứ. Chỉ có bước chân này. Khi ta đứng, trọng lượng phân bố. Điểm nào đang chịu lực nhiều hơn? Vai có đang gồng, cổ có đang siết. Không chỉnh, chỉ nhận biết. Và cơ thể tự điều chỉnh như một chiếc máy tinh tế vừa được bấm lại nút cân bằng. Khi ta ngồi, cảm giác nặng nhẹ, nóng lạnh, mỏi hay thoải mái, tất cả đều là tiếng nói của thân. Khi ta lắng nghe, ta sống thật hơn. Thân hành niệm cũng giúp chúng ta giảm phản ứng bốc đồng. Vì khi thân trở nên tỉnh thức, tâm cũng lắng lại. Một cơ thể căng là nền tảng của một tâm bất ổn. Một cơ thể biết thả lỏng sẽ mở ra không gian để tâm nhìn rõ mọi thứ. Những lúc giận, nếu ta chỉ đứng yên và cảm nhận thân, cơn giận sẽ mất đi 50% sức mạnh. Những lúc lo, nếu ta chỉ đặt tay lên ngực và cảm nhận nhịp tim, nỗi lo sẽ không còn lôi ta đi quá xa. Những lúc buồn, nếu ta chỉ thấy rõ cái nặng ở ngực, ta sẽ không đánh động mình với nỗi buồn nữa. Nhận biết thay đổi cách ta phản ứng thay đổi cuộc đời. Một điều kỳ diệu nữa của thân hành niệm là khi ta nhìn vào cảm giác tự đường tan biến. Không phải biến mất ngay lập tức, mà tan theo cách tự nhiên. Giống như mưa tan khi gió đổi hướng, giống như khói tan khi không còn gì để bám. Câu dạy nói rất rõ, không còn ai để chịu đựng, chỉ còn sự nhận biết soi chiếu. Khi ta không còn người để cảm xúc bám vào, cảm xúc không thể tồn tại lâu. Và cũng từ đó, thân trở nên an yên. Thân an, tâm an. Nghe qua rất giản dị, nhưng khi ta thật sự sống bằng sự tỉnh thức của thân, ta sẽ hiểu sâu câu nói ấy. Thân hành niệm là nghệ thuật đưa tâm trở về qua từng chuyển động nhỏ. Nó biến đời sống thành phòng thiền, biến khoảnh khắc thành bài học, biến thân thành một người thầy. Và khi ta đi qua đời bằng sự tỉnh thức này, mỗi ngày sẽ nhẹ hơn, mỗi cảm xúc sẽ rõ ràng hơn, mỗi cơn đau sẽ hiền hơn, mỗi bất an sẽ bớt sắc nhọn hơn. Câu thứ 5 không chỉ là thực tập, nó là cách để sống trọn vẹn hơn trong chính cơ thể này, là cách để không bỏ rơi bản thân trong cuộc sống quá nhanh và quá nhiều áp lực, là cách để ta hiểu rằng bình an không nằm ở đâu xa. Nó nằm ngay trong từng bước chân, từng hơi thở, từng chuyển động thầm lặng mà ta thường xem là điều hiển nhiên. Hãy thử ngay lúc này, đặt sự chú ý vào tư thế bạn đang ngồi, cảm nhận vai, lưng, bàn tay, nhịp thở. Không làm gì thêm, chỉ nhận biết. Và bạn sẽ thấy một sự an tĩnh nhỏ vừa hé mở, như ánh sáng len vào phòng tối, như tiếng nước chảy nhẹ trong khu rừng, như một lời nhắc bạn đang sống ngay lúc này trọn vẹn. Đó chính là thân hành niệm, đó chính là tấm gương soi tâm, và đó cũng là con đường ngắn nhất đưa ta trở về với chính mình. Câu thứ 6 là một trong những lời dạy có sức nặng nhất. Nó chạm thẳng vào khát khao sâu thẳm của mỗi con người, được sống mà không bị cuốn đi bởi cảm xúc,
bởi hoàn cảnh, bởi những cơn gió đổi chiều của cuộc đời. Tâm bất động không phải vô cảm. Tâm bất động là không dao động. Nghe rất đơn giản, nhưng để đạt được, đó là cả một hành trình dài của quan sát, của thấu hiểu, của đối diện với chính mình. Tâm bất động không phải là bức tượng. Tâm bất động là mặt hồ trong. Gió thổi vẫn có, sóng vẫn xuất hiện, nhưng mặt hồ không bị cuốn đi. Nó biết gió đến, gió đi, biết sóng sinh, sóng diệt, biết tất cả chỉ là chuyển động của tự nhiên. Một trong những tâm lý tiêu cực lớn nhất của con người hiện đại là cảm xúc chi phối mọi quyết định. Khi vui, ta lao vào. Khi buồn, ta co rút. Khi giận, ta nổ tung. Khi thất vọng, ta buông bỏ. Cảm xúc không xấu, nhưng khi ta bám vào chúng, ta dễ bị dẫn dắt. Ta để niềm vui khiến mình chủ quan. Ta để nỗi buồn khiến mình mất niềm tin. Ta để giận dữ làm hỏng mối quan hệ. Ta để áp lực đẩy mình đến những lựa chọn sai lầm. Cảm xúc như những cơn gió mạnh. Nếu tâm không có nền, ta bị cuốn đi không do dự. Có những người chỉ cần một câu khen đã lân lân cả ngày. Có những người chỉ cần một câu chê đã sụp đổ tự trọng. Có những người gặp thuận cảnh là mở lòng quá mức, gặp nghịch cảnh lại đóng rập cửa. Và khi cứ sống trong sự dao động này, cuộc đời trở thành một hành trình mệt mỏi. Tâm lý tiêu cực thứ hai là kỳ vọng. Kỳ vọng khiến ta vui quá khi đạt được và ngã quỵ khi thất bại. Tâm dao động theo kết quả, không theo hiểu biết. Có người chỉ vì một dự án thành công liền nghĩ mình không thể thất bại. Có người chỉ vì một lần bị chối liền tin rằng mình không xứng đáng. Tâm bị phóng đại bởi kỳ vọng và bị thu nhỏ bởi thất vọng. Nhưng tâm bất động thì không vậy. Nó không bám vào kết quả. Nó quan sát quá trình. Nó biết rằng thuận cảnh không phải phần thưởng vĩnh viễn. Nghịch cảnh không phải bản án chung thân. Tâm bất động là tâm nhìn sự thật, không phải tâm chịu sự chi phối của cảm xúc tạm thời. Tâm lý tiêu cực thứ ba là thói quen phản ứng quá nhanh. Chỉ cần nghe ai đó nói sai ý, mình là tim đập mạnh. Chỉ cần thấy điều trái ý là mặt nóng lên. Chỉ cần bị chọc giận là tâm mất kiểm soát. Những phản ứng này tạo ra chuỗi hậu quả mà sau đó ta lại phải khổ vì chính mình. Lời nói lỡ buột miệng, quyết định lỡ đưa ra, cơn nóng giận lỡ bùng nổ. Con người không khổ vì cảm xúc, con người khổ vì phản ứng theo cảm xúc. Tâm bất động không phải không cảm, mà là cảm nhưng không phản ứng vội. Cảm nhưng không để cảm xúc chỉ đạo hành động. Cảm nhưng vẫn giữ được khoảng cách để quan sát. Khi ta đứng được ở khoảng cách này, cảm xúc không thể thao túng ta nữa. Tôi từng có một giai đoạn sống như chiếc lá trong bão. Chỉ một tin nhắn không hồi đáp cũng khiến tôi phân tâm cả ngày. Chỉ một feedback tiêu cực đã làm tôi mất ngủ. Chỉ một cuộc nói chuyện căng thẳng đã khiến tôi lặp lại nó trong đầu nhiều lần. Tôi tưởng rằng mình nhạy cảm, nhưng thật ra tôi chỉ là người không biết cách nhìn cảm xúc đúng cách. Tôi phóng đại những điều nhỏ. Tôi để tâm dao động theo từng cơn gió. Một ngày nọ, tôi được chia sẻ về câu dạy tâm bất động. Tôi thử tập, không phải bằng cố gắng kìm nén, mà bằng cách nhìn thẳng vào cảm xúc mỗi khi nó xuất hiện. Khi giận, tôi thấy rõ sự nóng đang dâng lên. Khi lo, tôi thấy nhịp tim đang nhanh hơn. Khi buồn, tôi thấy lồng ngực hơi thắt lại. Tôi không chống lại, không diễn giải, không bấu víu. Và điều bất ngờ xảy ra. Cảm xúc vẫn còn, nhưng nó không còn điều khiển tôi. Tôi vẫn buồn, nhưng không còn bị nó kéo chìm. Tôi vẫn lo, nhưng không còn để nó định hình ngày của mình. Tôi vẫn giận, nhưng tôi chọn hành động thay vì bị cuốn vào bốc đồng. Và đó là lần đầu tiên tôi hiểu thế nào là tự do bên trong.